Are you happy with it? Four gin and tonics, 3 beers. What the fuck idea was this of a flight? Huh? You barely, but you know what I'm saying? Tell me all about my color. Thank you for your nhiều khi tôi muốn bỏ đi thật xa, bạn thân ngoảnh ngơ như người xa lạ, người mình bao năm cắn gói bây giờ còn rồi xa nhau. Mấy ai trông đợi hiểu thấu, tiền khô cháy tôi có ai hiểu ta. Nhiều khi bỏ đi như kẻ không nhà, đỏ đây trong cơn men đắng. Ôi đời còn lắm phong ba, biết bao ước vọng trôi qua. Đời vui tuổi đỏ sống chơi, chưa yêu đương, chưa lần thương nhớ một người. Bây giờ tình đến với tôi như mây hững hờ mây trôi. Từ khi biết nhớ, biết thương rồi, là khi biết đau, biết khổ trong người đời để hóa gian dối, ưa thèm phù phiếm xa xôi, có chăng chỉ là mơ thôi. Thank you. 120. Oh wait, it's 10,000. Đây bấm ngang Việt Nam làm gì nhanh hết bằng tay phải.下一首。 Excuse me, I cannot talk about finance. Could I talk about 5 minutes? Any videos I can? Nothing. I just talk about this world. What about?
practicing my English skill. Are you videotaping me? I for homework for our homework English. My teacher we must make. I'm sorry, not me. Thank you. Xin một kiểu ảnh với em bé. Chụp với bạn. Đó đấy, đứng lại này. Xinh quá. Đẹp lắm. Thank you. Bye bye. Bye. Ôi bảo ngọc chụp với tay gì đâu. I'm trying to see about getting a ticket to Laos in time. Bus ticket? Plane ticket. Plane ticket to Laos? Yeah. Where would Sunday. Sunday is on the 21st? Yes. You want to fly to Luang Prabang or Vientiane? Vientiane. Yeah. One way? Yes. You know, I can get if I can get a visa on arrival. What's your nationality? United States. Kiểm tra giúp em vé Hà Nội đi Vientiane. Cái nào rẻ? Cái đó phải chỉ có $50. I book online chứ. They have only Vietnam Airlines left. For the 21st? Online cheaper. Okay, thank you. $250. You want buy how much?
I want ask you, you want buy how much I sell for you. 60 Việt Nam đồng. Việt Nam được, mua bảo là cái số mà. Today we go to visit Halem Bay. Here very beautiful, very nice. And a few minutes later we have a lunch together. Okay? And it's about now keep moving around the bay.